Xin kính chào quý vị. Tháng 8 năm 2023, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam đạt hơn 87 triệu đô, giảm 5% so với cùng kỳ năm ngoái. Đây là mức giảm thấp nhất và là mức giá trị cao nhất kể từ đầu năm nay. Tính lũy kế 8 tháng đầu năm 2023, xuất khẩu cá ngừ đạt 545 triệu đô, giảm 25% so với cùng kỳ. Hiện giá trị xuất khẩu các mặt hàng cá ngừ của Việt Nam đều tăng so với cùng kỳ, trừ thịt loi cá ngừ đông lạnh mã HS0304. So với cùng kỳ thì xuất khẩu nhóm mặt hàng này của Việt Nam giảm tới 42%, đạt gần 281 triệu đô. Trong tháng 8 năm nay, xuất khẩu cá ngừ sang các thị trường chính có nhiều biến động. Điểm nổi bật trong tháng 8 là sự tăng trưởng của thị trường Mỹ sau một thời gian sụt giảm liên tục. Xuất khẩu sang thị trường Mỹ trong tháng 8 đã tăng nhẹ 2% so với cùng kỳ. Sự tăng trưởng này đạt được là do xuất khẩu cá ngừ đóng hộp của Việt Nam tăng 24% trong tháng 8. Nhưng do mức tăng không đủ nhiều nên tính lũy kế 8 tháng đầu năm 2023, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang Mỹ vẫn giảm gần 45% so với cùng kỳ, đạt gần 208 triệu đô. Cùng với Mỹ thì xuất khẩu sang khối EU cũng lại đang tăng tốc với mức tăng 37% trong tháng 8. Đáng chú ý trong tháng này thì xuất khẩu cá ngừ sang Italy tăng tới 45 lần so với cùng kỳ. Cùng với Italia thì xuất khẩu sang Đức và Hà Lan vẫn tăng. Tuy nhiên tốc độ tăng trưởng của hai thị trường này lại đang chậm lại. Xuất khẩu sang các thị trường chính nhỏ khác cũng đang có sự tăng trưởng tốt trong tháng 8 là Thái Lan và Philippines. Trái lại thì xuất khẩu sang Israel sau một thời gian tăng trưởng tốt thì lại đang giảm mạnh trong tháng 8, giảm 57%. Tại khối thị trường CPTPP, xuất khẩu sang các thị trường thành viên trong khối này vẫn chưa có dấu hiệu khởi sắc. Xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang Nhật Bản, Canada và Mexico đồng loạt giảm sâu trong tháng 8. Tính tới thời điểm hiện tại thì xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam đang dần thu hẹp mức giảm so với cùng kỳ năm 2022. Tuy nhiên thì khả năng phục hồi xuất khẩu sang các thị trường chính trọng điểm như Mỹ, Nhật Bản hay Canada về lại mức so với cùng kỳ năm 2022 rất khó. Nhưng theo thông tin từ các doanh nghiệp, các thị trường đang dần phục hồi, giá cá ngừ nguyên liệu trên thị trường thế giới đang giảm, đã thúc đẩy nhu cầu tại các nhà nhập khẩu trong giai đoạn cuối năm. Do đó thì dự kiến nhiều khả năng xuất khẩu cá ngừ trong những tháng tới sẽ trở lại về mức tương đương so với cùng kỳ năm 2022. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.